Rồi hôm nay tiếp tục làm ná kiếm tiền mua xe hơi luôn nha mọi người. Đố các bạn đây là gỗ gì ha, bạn nào biết đây là gỗ gì bình luận phía dưới cho mình luôn ha. Ok, làm thôi. Và đây cuối cùng mình cũng đã hoàn thiện xong ha mọi người. Lầm cạn chặt 77 gỗ quýt nha. Các bạn thấy cái gỗ quýt nó vậy, thấy nó đơn giản vậy chứ bao giờ đập luôn. Các bạn cỡ nào cỡ cũng không sợ tét nha. Đó. Đây, đầu chạc O1 16.
Cây này là bắn trọn đời luôn, xi nhê gì đó. Gỗ quýt rất là dẻo luôn mọi người. Tất cả đều làm bằng dao và dũa ha. Ok, nếu các bạn xem thấy hay cho mình xin một like cũng như là một lượt đăng ký kênh để giúp mình có thêm động lực làm những cái video làm ná tiếp theo luôn ha mọi người. Không có việc gì khó, chỉ sợ mình không làm thôi ha. Dao dũa là đã có cái ná chơi nha mọi người. Rất là chất lượng luôn ha. Những cái cây này tầm có trăm mấy các bạn chơi khỏi sợ đập chặt, khỏi sợ gì luôn ha. Hư là bỏ ha. Ok, bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.